Nói chung là tình hình là mình vứt hết cây trong vườn rồi mọi người. Không còn gì để quay phim hết trơn á, nên là sếp mình mới cho tiền để đi mua cây mới. Nên bây giờ chúng ta sẽ tới với Đà Lạt để mua cây nha. Mình sẽ để đường đi nước bước luôn để mọi người tới mấy cái vườn đó. Ok đi thôi. Một số bạn mới chơi sen đá sẽ không biết anh Vương là ai đâu. Nhưng mà nếu mà mình nhắc về Sunday Garden thì chắc mọi người biết nhiều hơn đúng không? Thì anh Vương chính là người đồng sáng lập của Sunday Garden luôn. Anh Vương làm sen đá hơn 10 năm nay, hiện số lượng đã lên tới gần 20 vườn ươm, quy mô khủng nhất Đà Lạt. Hello mọi người, mình đang ở vườn sen đá của anh Đoàn Bá Vương. Thì đối với mình, vườn của anh Vương chính là một cái vườn mà có quy mô khủng nhất ở Đà Lạt. Thì lý do tại sao mọi người hãy đi theo mình nha. Cái này là đường để đi vào cái khu vực trồng sen đá của anh Vương. Thì mọi người có thể thấy á, ở cái khu này anh Vương không có làm nhà kính hay là giăng lưới gì nhiều đó, anh có giăng một số chỗ thôi. Cái khu này là để trồng những cái cây sen đá gần như là được thuần, giống như là giống bản địa luôn rồi, nó rất là dễ sống và phát triển được cái size rất là to. Ngoài ra thì ảnh còn làm mấy cái dàn tưới tự động này nữa, mình thấy khá hay. Mình sẽ về đòi sếp mình làm cho một cái dàn tưới để mình không phải tưới mỗi tuần 2 lần nữa. Mấy cây này rất là to, lát nữa mình sẽ đo size cho mấy bạn xem thử, kiểu dễ hình dung là nó to đến mức nào nha. Đấy là không biết đo sao. Kéo mắt cái thuốc ra xong vô đây. Không đo thì hết cái cây này. Đây là bé rong nho biển mà hôm bữa nhà Choi có làm một cái video thay chậu. Thì ở trên này nó nắng quá đẹp đi, cây nó lên màu siêu rực rỡ luôn. Đi tiếp vào trong thì mọi người sẽ thấy ở phía bên này là khu sen đá khổng lồ trị giá hơn 1 tỏi của anh Vương. Đây là anh Vương. Anh đang chết nào đấy? Vậy anh Vương, anh có nhớ cụ thể là mình có bao nhiêu cái vườn không anh? Không nhớ. Bao nhiêu nhớ ra phải đếm mới nhớ. Tầm mười mấy? Khoảng 10 mấy cái. Xương khoảng 13, 14 cái. Mọi người thấy chưa? Không thể nhớ nổi, chỉ là tầm khoảng 10 mấy cái thôi. Em có xứng đáng là cái vườn khủng nhất ở Đà Lạt không? Đây, mỗi đứa một tay. Khác với khu ở ngoài kia thì ở khu trong này anh Vương đã đầu tư hẳn một cái giàn có phủ bạt lưới cũng như là có phủ lưới lan lên để trồng những loại cây đặc biệt hơn. Loại cây gì thì đi theo mình nha. Để bỏ vô xuống. Đây, mình rất là muốn khoe cái này cho mọi người coi luôn. Đây là một cái tiểu cảnh lip hop với lại Phenobitum. Mình không chắc là mình phát âm đúng nên mình phải che cái tên ở đâu đó ở đây nha. Cái này nó là một cái tiểu cảnh mình đánh giá là rất là hoành tráng luôn. Rất là nhiều loại. Mình đếm sơ sơ thì trong này chắc cũng phải 10 loại hơn á. Và nhiều size khác nhau nữa đây. Những size rất là to, siêu to luôn. Màu sắc đa dạng nữa. Thì ngoài cái tiểu cảnh ở đây á, thì vẫn có còn rất là nhiều cái khay ở bên này. Này, mình show cho mọi người xem. Thì đây, còn những cái khay như thế này nữa, nhìn có nhiều cái nó đang có cả hoa và cả hạt nữa. Và tiếp theo là một vườn nữa mà mình muốn giới thiệu tới cho mọi người, đó chính là vườn TT Succulent. Thì điểm đặc biệt của vườn này là có rất là nhiều cái giống nhập, không chỉ là bán những cái riêng cái loại bản địa tại Việt Nam thôi. Với lại là một điều nữa là anh chủ vườn ở đây có kiến thức về sen đá rất là chuyên sâu, kiểu là ảnh có nhớ hết tất cả, gần như là hầu hết tất cả những cái tên sen đá, xương rồng mà kiểu tên khoa học luôn. Nên nếu mà bạn muốn
có kiến thức nhiều hơn thì bạn có thể tới vườn này để tham quan nha. Và đặc biệt là ở vườn này không chỉ có mỗi sen đá không nữa, mà anh này còn chơi thêm cả kiểng lá nữa. Đi thôi. Vườn ở đây mọi người trước khi tới thì nhớ liên hệ trước nha, tại vì anh chủ sẽ không có mở cửa thường xuyên đâu. Ở vườn này có một bạn cún tên là Bư. Bạn hơi ồn ào xíu nên trong video mà mọi người có nghe tiếng của bạn sủa thì cũng thông cảm nha. Ảnh nói là có cách làm cho bạn im lặng, nhưng mà thả bạn ra là sợ bạn cắn tụi mình nên thôi. Cái nấm trong này nữa nè. Kedama này mọi người, trời dễ thương quá. Cái cỏ 4 lá này một thời cũng hot lắm luôn. Cửa sổ trong đây đẹp lắm luôn á. Thật sự thì đây đúng là một cái khu vườn thần tiên luôn á mọi người. Tất cả những điều mà mình cảm thấy là nó vô lý nó đều tụ hợp hết ở đây. Như kiểu là trong một cái không gian như thế này, chung trong một không gian luôn, mà ảnh vừa có thể trồng cả sen đá, một cái loài mà kiểu nó không quá ưa ẩm, và ít ẩm thì nó mới lên được màu. Nhưng mà còn trồng được cả rêu rất là tốt nữa. Rêu thì ngược lại, rêu là phải càng ẩm thì càng tốt. Và cả mấy cái strap, mấy cái nắp ấm cũng vậy, nó là những cái cây ưa ẩm. Nhưng mà tại sao trong một không gian với cái hoàn cảnh gọi là không có lý tưởng để phát triển, nhưng mà sen đá thì vẫn lên màu rất là đẹp, siêu đẹp luôn á. Nên thật sự là mình nghĩ là mọi người nên tới đây một lần để có được những cái trải nghiệm giống như là mình bây giờ. Nhớ đặt hẹn trước.
Anh Tuấn Cầu Đất là một trong những người đầu tiên làm sen đá ở Đà Lạt. Vì sống rất kín tiếng nên ít ai biết anh là một trong những người sản xuất sen phổ thông như sen vỉ, sen bầu lớn nhất Đà Lạt. Thì đây là vườn của anh Tuấn Cầu Đất. Về giống thì cũng như những vườn khác thôi, cũng tương tự vậy à, không có gì đặc biệt hơn nhiều. Nhưng mà thứ là mình thật sự rất ấn tượng ở đây đó chính là vườn siêu ngăn nắp luôn mọi người. Đây mọi người có thể nhìn thấy là Blue để một hàng, Sedum để một hàng. Không, tự nhiên có cái này lòi ra cho mình xíu. Thì nếu mà các bạn là một người ngăn nắp thì thật sự là các bạn nên tới đây để được thỏa mãn về cái thị giác của mình. Nó siêu ngăn nắp luôn á mọi người. Chưa bao giờ mình thấy một cái vườn sen đá nào mà ngăn nắp tới như vậy luôn. Giờ thì mình sẽ đi một vòng cho mấy bạn coi thử nha. Ở đây nó không chỉ là một cái nhà vườn sen đá bình thường chỉ bán sen đá không thôi luôn á mọi người. Anh Tuấn ảnh có nuôi chim, nuôi cá, nuôi hamster. Bí quyết mà để ảnh nuôi hamster to tròn béo tốt chính là ảnh cho tụi nó uống rượu gạo cổ truyền. Mình thấy uống quá trời luôn từ nãy đến giờ. Ngoài ra thì mình còn gọi vườn của anh Tuấn á, là vườn cây ở trên nóc nhà nữa. Ở đâu anh cũng để sen đá hết trơn á, thậm chí là trên nóc nhà luôn. Đây, cái thang này để dẫn lên trên cái nóc phòng nè. Mọi người leo cái này nhớ cẩn thận nha. Hành động của chuyên gia, không khuyến khích làm theo. Hả? Đây là ở trên một cái nóc nhà khác.
lần nữa đây là hành động của chuyên gia, không khuyến khích học theo nha mọi người. Thì ở vườn này có một bạn cuốn tên là Bư. Ngồi xuống đây chưa gì thấy bị gai xương rồng nó đâm vào đít. À ở đây còn có trứng rồng nữa, thì trứng rồng kiểu màu tím tím cũng xinh cũng dễ thương. Xong rồi có cái con này nè, đây cái con này tự nhiên nó có cái cục con tròn do trên đầu như là bị u đầu vậy, nhìn mắc cười chết.